Hi guys, today I would like to introduce the Melita coffee maker. This one make for exclusively for QAVU Cafe. Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn cái máy cà phê cá nhân personally cho cái máy cà phê nó hiệu là Melita. Nó là Melita thì nó sẽ làm cho cái máy cà phê, nó làm cho cái thằng QAVU cà phê. Thằng này có cái gì mình sẽ khám phá ha. Đây các bạn, đây là cái hộp nước của nó nè. Cái này mà so với cái máy cà phê mà của KRUPS size 170 price size 170 not 17 170 170. This water tank is bigger than cái hộp nước này nó sẽ lớn hơn. Cái thứ hai mà khi compare với cái máy KRUPS á, thì cái thằng này nó có cái mực nước để mình nhìn thấy thôi. Okay, we can see the water inside here. This is better than the KRUPS 170. Cái này nó có cái máy có cái nước này ha, nhưng mà so sánh với kia thì cái này hút hơn, và cái nút on off đâu nó có chứ on off rồi. Đó. Cái máy này khá là mới, nó vẫn còn cái này ha, nhưng mà chưa có dùng cho nên là mình không có test thôi các bạn. Bây giờ mình sẽ coi cái này ha, cái này mở này ra mình coi cho các bạn ha. Thì cái này nó có cái nút open lock. Thì mình mở cái này ra, có cái gì trên, có cái khay này các bạn, mở ra xong mở ra thì nó sẽ có cái gói khay này, thấy không, cái khớp này, đó, cái khớp, nó có cái khớp, khớp. Rồi mình coi con này, con này thiết kế made in China. Okay. Cái này mình bỏ vô. Thì nhìn cái này cũng đẹp hơn cái kia ha. Cái này dùng tiện lợi hơn, đương nhiên cái này nó sẽ mắc hơn cái kia. Mình mua cái này nó mắc hơn cái kia. Cái này nó dùng cái filter, cái coffee filter number 2 hoặc là open KRUPS. Cái này mà so với cái máy KRUPS thì
nhìn là đẹp hơn rồi đó, nhưng mà cái file nó như thế nào thì mình chưa có file, cho nên mình chưa biết. Cái máy này nó còn mới cho nên là mình chưa có test thôi, chứ mình có thể mình sẽ test sau. Ok, mình tháo ra cho mọi người xem thôi coi. Cái máy QAVU thì nó nóng rất là nhanh và rất là nóng đó. Còn cái monitor này thì mình ít dùng đó, mình không có dùng, thường hay pha bằng QAVU mình dùng QAVU. Okay. Rồi, xin trân trọng cảm ơn, kính chào quý vị các bạn. Hẹn gặp lại quý vị các bạn trong các cái video review sản phẩm tiếp theo. Thank you for your watching. See you in the next video for products review. Thank you. See you next video.